Thì người ta nói xấu cả cái mặt tao. Mày còn đánh nó à? Sáng nay cả làng họ nói con như thế nào mày có biết không? Chuyện này chưa xong với tao đâu. Ai cũng có cái nỗi khổ riêng của mình cháu ạ. Ơi, bây giờ cho tao bác. Đây cháu tay thì thế này này. Hai bà cháu mình cùng cố gắng. Tranh thủ bà vẫn đang còn ngủ, mình sẽ đi mua đồ ăn sáng cho bà. Chào bà. Thấy bà ngồi dậy như này là tôi mừng quá. Mấy hôm trước nghe tin bà nằm viện, tôi lo quá. Tôi cũng không nghĩ là tôi được xuất viện nhanh thế. Hôm bà đi cấp cứu, tôi cũng mong cho bà được tai qua nạn khỏi. Tôi già rồi bác ạ. Sức khỏe rồi chả được như trước nữa đâu. Tôi thấy bà còn khỏe hơn khối người cùng tuổi. Ngày trước tôi thấy bà suốt ngày lên đồi làm hết việc nọ đến việc kia. Tôi cũng kiếm việc làm cho nó khôi khỏe. Vâng, bây giờ có tuổi rồi bà, làm ít thôi. Ngày mới về đây sinh sống, người giúp đỡ gia đình tôi cũng là bà.
Chuyện đã lâu thế rồi mà bác vẫn nhớ à? Vâng, nhớ chứ bà. Quên làm sao được hả bà? Ngày đấy nhà tôi nghèo lắm, mưa dột khắp nơi. Bà còn mang gạo sang cho mẹ con tôi ăn mà. Lúc đó ai khó khăn thì giúp đỡ thôi. Vâng, không phải ai cũng làm được như bà đâu. Cả trong làng này ai cũng quý bà. Bác nói mà tôi ngại quá. Vâng, hôm bà nằm viện, nhiều người hỏi thăm sức khỏe của bà lắm. Vậy à, tôi cũng lại không nghĩ là mọi người lại quan tâm tôi thế. Vâng, con bé Bích cũng đáng thương thật. Mấy ngày nay tôi cứ thấy nó chạy vậy lo cho bà, tôi cũng xót thay. Tôi cũng biết là cháu tôi nó vất vả về tôi quá. Nó chăm lo cho tôi. Nhưng tôi thấy nó thương bà thật lòng. Nhìn ánh mắt của nó không giấu được đâu. Từ ngày đó về nó nguyên chăm sóc lo lắng cho tôi. Vâng. Đó là cái duyên cái nghĩa trời cho bà. Không phải ai cũng có người cháu hiếu thảo như thế đâu. Tôi chỉ mong sau này cuộc sống của nó đỡ vất vả hơn. Rồi sẽ tốt thôi bà. Người sống tử tế thì ông trời sẽ không phụ đâu bà. Mong là vậy. Bà nhớ ăn uống đầy đủ, uống thuốc đúng giờ. Có việc gì thì gọi cho tôi nhé. Cảm ơn bác nhiều lắm. Đến lúc này mới biết tình làng nghĩa xóm quý biết bao. Chúng ta già rồi, có người hỏi thăm quan tâm là hạnh phúc rồi bà nhỉ. Có những cái có tiền mà không mua được, đấy là tình người. Thôi, chào bà tôi về, khi nào rảnh tôi lại sang. Có việc gì thì bà gọi cho tôi nhé. Cảm ơn bác nha. Bác về nha. Thôi bà vào nghỉ ngơi đi. Vâng. Bà vào nhà nghỉ ngơi đi, không phải tiến cháu đâu. Cháu đi đâu mà sớm thế? Cháu đi mua đồ ăn sáng cho bà. Hôm nay bà đi. không phải nấu nữa đâu ạ. Đi ăn sáng bà đói chưa? Cũng hơi đói rồi. Cháu mua gì đấy? Cháu mua bánh cuốn bà ạ. Nước thơm nhỉ bà nhỉ? Cháu lấy cho bà ăn nhé. Bà ơi, bà ăn đi. Bà ơi, nộm này. Cho ăn đi. Vâng ạ, cháu mời bà nhé. Bánh cuốn này ngon quá. Ngon nhỉ bà nhỉ? Từ giờ ngày nào cháu cũng sẽ ăn sáng cùng bà. Nhưng mà cháu còn trẻ, bà sợ còn tương lai phía trước. Nếu mà cứ ở bà thì làm khổ cháu thôi. Không, bà lại nghĩ linh tinh rồi. Bà ăn đi, bà ăn đi còn uống thuốc nhé. Nhìn sân vườn sạch sẽ quá, nhà bà lại nghĩ đến cái cảnh ngày xưa ấy. Vâng. Bà trồng rau, vựa cây, cối rau hoa quả tốt lắm. Vâng. Đất ở đây nó màu mỡ lắm. Chào đại bà.
cháu cũng đang tính là mình làm 1-2 bao luống rau gì đấy. Xong là để bà cháu mình ăn. Ăn không hết thì mình lại mang đi bán kiếm tiền mua thịt bà nhỉ. Bây giờ Dạ. chỉ cần chịu khó Vâng. chăm sóc thì rau lớn rất nhanh. Thế Tốt. vâng. Thế bà chỉ cháu nhá. Cháu không biết trồng đâu, cháu chỉ biết chăm bệnh nhân thôi. Thế ngày xưa ông bà ở đây trồng vườn rộng lắm, tốt. Ngày xưa hai ông bà trồng nhiều rau lắm à? Trồng nhiều rau lắm. Vâng. Vườn việc sạch sẽ. Bà ơi, bà ăn no để uống thuốc nhá. Cháu cũng ăn đi. Ăn no thì mà đi làm việc. Vâng ạ. Bà ơi, bà nghỉ ngơi uống thuốc đi nhá. Xong là để cháu tranh thủ ra suối giặt ít quần áo hôm qua thay nhá. Bà đi vào đây. Ngoài đi quét sân. Bà cứ nghỉ đi, bà không phải làm gì đâu. Cháu phải hộ con bé quét cái nhà đi, sân tí thôi. Chắc phải hộ con bé quét cái nhà cái sân một tí thôi.
À ngồi đây à? Cháu đi giặt về rồi à? Vâng, cháu đi phơi nhá. Đi phơi quần áo ra đi. Bà ơi, bây giờ cháu đi bẻ ngô ra chợ bán nhá. Bà ở nhà nghỉ ngơi đừng làm gì nhá. Thế bà đi nghỉ không làm gì nữa. Vâng, bà đi ngủ mấy tí, cháu đi tính trở về. Cháu đi nhá. Cháu đi một tí thôi. Đi. Mình phải bẻ nhanh thôi, trời sắp mưa rồi. Trời sắp mưa rồi, mình phải đi bán nhanh thôi.
đấy. Sang năm cho 10.000 ạ. Biết ạ. Cháu chào bác. sang năm ở riêng có sang một đêm hay có thể. Thì các bác tưởng nó nằm ở dưới bệnh viện thành phố để bán ngô. Cháu nghỉ việc ở bệnh viện rồi bác ạ. Dạo này bà yếu nên cháu nghỉ việc về chăm sóc bà. Thế để cho bác 2 cân. Vâng ạ. Đây bác chọn đi. Ngon ngon lắm ạ. Có phải 2 cân ạ? Bé mà mình cả đầu. Tôi đổi giúp cháu 100 đấy. Cháu cảm ơn bác nhé. Một cân ạ. Mấy nghìn con? Chị lấy đi chị lên. Đây chị chọn. Quân tàu này đang áo lạnh mùa đông. Còn 3 bát ngô này mình sẽ mang về tối nay hai bà cháu mình ăn. Nắng mày với bán. Gì đây chị ơi? Chị có chuyện gì đây chị? Này uống nước đi. Vâng. Chị vừa thấy con Bích ngoài chợ đấy. Bích nó làm sao đấy chị? Chị vừa gặp nó bán ngô. Thôi kệ nó, đấy là việc của nó tự trọng. Có phải thế không? Hay là nó thương bà, nó phải bỏ việc về chăm sóc bà? Chị biết gì mà nói. Tôi có nói gì đâu, tôi chỉ thấy lạ thôi. Mẹ mình mà lại để cho cháu nó phải bỏ việc nó về nó chăm sóc. Cái chuyện nhà tôi không cần ai phải xen vào. Tôi cũng chẳng muốn xen vào, dân làng người ta nói đầy. Người ta nói gì? Người ta nói nhiều lắm. Người ta còn bảo là nếu con Bích không về, không biết bà cụ còn sống được bao lâu. Ai nói? Cả làng thấy, người ta khác nhìn vào người ta đánh giá. Mà tôi cũng thấy lạ. Con Bích nó là cháu, mà nó phải bỏ việc về nó chăm bà. Còn các con thì... Chị nói thế là có ý gì? Tôi nói có sai đâu. Người ta sinh con ra để đến lúc tuổi già có chỗ dựa. Đằng này để cho cháu nó gánh vác hết. Chị không biết gì chuyện gia đình người ta thì đừng có phán xét. Tôi có phán xét gì đâu. Hôm nay nhìn con bé nó bán ngô tôi thấy thương quá. Thôi tôi không thèm nói chuyện, tôi đi về đây.
khổ thân bà cháu nó quá. Để tao xem hai bà cháu mày sống như thế nào, để người ta nói xấu hổ cả cái mặt tao. Bích, mày giỏi lắm. Có chuyện gì hả con? Bây giờ cả làng họ biết chuyện rồi. Chuyện gì hả bác? Có chuyện gì vậy bác? Cả làng đang nói tao là đứa con bất hiếu, không chăm sóc bà, để cháu gái phải bỏ việc về nhà nuôi bà. Bác ơi, nhưng mà cháu chưa từng nói với ai như vậy. Nhưng mà người ta nghĩ như vậy. Sáng nay họ thấy mày bán ngô ở ngoài chợ, họ nhìn thấy bà sống ở cái căn nhà rách nát như thế này, rồi họ chỉ trỏ, họ xì xèo, họ nói vào mặt tao. Con ơi, con nói nhỏ thôi. Mẹ còn bênh nó à? Sáng nay cả làng họ nói con như thế nào mẹ có biết không? Không ai làm con mất mặt cả. Cái Bích nó cũng chẳng làm gì sai. Còn không sai à? Hết chửa nhà rồi lại đi bán ngô, để cho cả làng nói bảo tao không nuôi mẹ, để cho mẹ khổ. Cháu chưa từng trách bác và cháu cũng chưa từng nói xấu bác. Thì sao cả làng người ta ai cũng biết? Chắc là họ nhìn thấy bà phải làm hết việc nhà, phải đi lên đồi lấy vỏ quế, phải bán gạo đi lấy tiền để mua thuốc uống. Ngày cháu về đây mái nhà thì rột, cỏ thì mọc kín sân, bà vẫn phải vất vả kiếm sống từng ngày. Cháu những chuyện đấy đâu phải cháu bịa ra đâu. Mày đang trách tao đấy à? Không ạ, cháu chỉ đang nói sự thật thôi. Cháu biết là bác có gia đình riêng, cuộc sống riêng, nhưng bà là mẹ của bác cũng là bà của cháu. Ngày cháu về cháu vẫn thấy bà phải lên đồi để lấy vỏ quế. Cháu thấy bà phải lo cơm nước, cháu thấy bà khóc, cháu thấy bà phải rời khỏi căn nhà mà bà đã từng ở. Mày nói như thế là một mình mày biết thương bà ấy. Nhưng mà bà già rồi, cần phải có người bên cạnh chăm sóc hỏi han bà mỗi ngày, mà trong cái đó bà vẫn còn đang ốm nữa. Cháu chỉ thấy thương bà quá thôi. Nếu hôm đó cháu không về thì có lẽ cả đời này cháu sẽ ân hận. Cha nhà, mẹ cũng chưa từng trách các con đâu. Nhưng mà mẹ chỉ buồn vì là cái nhà này mỗi càng ngày càng xa cách. Mẹ già rồi, mẹ không cần tiền bạc. Mẹ chỉ muốn là các con hòa thuận thôi. Nhưng mà tao không muốn dân làng coi tao là một đứa con bất hiếu. Chuyện này chưa xong với tao đâu. Thực thế không biết được bà cháu nhà cái Bích này. Mưa rồi Bích ơi. Mây đen kéo đến nhiều bà nhỉ? Mùa này mưa nhanh lắm. Vâng. Ôi, có quần áo vẫn phơi ở ngoài hiên, để cháu cất vào nhé bà nhé. Đi từ từ đâu mà. Mưa to rồi bà nhỉ? Ơi, đi vào bà ngồi nhá. Không là bà dính nước mưa lại ốm ấy. Đi vào đây, bà cháu mình vào đây rồi. Bích à, cháu đừng giận bác Canh nữa. Cháu chỉ thương bà thôi. Ai cũng có cái nỗi khổ riêng của mình cháu ạ. Nhưng mà cháu không muốn ai làm bà buồn nữa. Bà ơi, bà có lạnh không? Cháu đi lấy áo cho bà mặc nhá.
không cần đâu. Ngồi ngắm mưa mấy cháu thế này là bà thấy ấm lòng rồi. Vâng. Ôi bà ơi, ướt hết bếp với cả củi rồi. Vậy à? Cháu đang định đi nấu cháo cho bà. Nó to quá mà. Chắc cháu phải làm một căn bếp mới để bà cháu mình sử dụng thôi. Bếp ngoài trời này mỗi lần mưa lại không nấu cơm được, bất tiện quá bà ạ. Điều kiện nhà mình còn khó khăn, cứ để từ từ tính cháu ạ. Lần trước sửa nhà vẫn còn một ít vật liệu xây dựng ấy, chắc là vẫn đủ xây một căn bếp nhỏ bà ạ. Mình xây xong là sau này mưa gió không có chỗ nấu ăn cho bà. Cháu lúc nào cũng chỉ nghĩ cho bà. Bà đã vất vả vì cháu cả đời rồi. Bà ơi, bếp với củi ướt hết rồi, không nấu ăn được ấy. Thì bây giờ cháu đi ra ngoài chợ mua gì ăn tạm nhé. Thế cũng được cháu ạ. Thế bây giờ cháu đi luôn nhá. Bà ở nhà nghỉ ngơi nhá.
ơi. Cháu về rồi. Bà đợi cháu lâu không? Bà đói chưa? Bà cũng đói rồi. Cháu mua lại bánh mà bà thích đây này. Đây, bà đi vào đây. Ui giời, hai mẹ cháu đi ăn bánh nha. Bà quét nhà. Bà cháu biết làm gì bà cũng quét nhà cho sạch. Cháu bảo bà không phải làm gì rồi, ở nhà đợi cháu mà. Bà quét cho nó sạch. Đúng cái loại bánh này bà thích rồi. May mà lúc cháu đi chợ mua bánh trời cũng ngớt mưa bà. Ở nhà có mưa không bà? Nhà có mưa đấy. Vâng. Để cháu đi lấy thìa nhé bà nhé. Bà ăn đi không đói. Ăn đi cháu ơi. Vâng ạ, cháu mời bà. Mưa thế mà cháu vẫn ra chợ. Mua bánh á bà? Vâng, may quá lúc cháu ra đến chợ thì trời tạnh mưa nên vẫn có hàng bán bà. Cũng ít hàng bán thôi, hôm nay mưa nên họ nghỉ nhiều. Vâng. Lại tốn tiền của cháu rồi. Không sao đâu bà ạ, đằng nào hôm nay mưa mình cũng không nấu được cơm. Mà bà ăn không bà còn phải uống thuốc nữa. Bánh ngon không bà? Ngon lắm. Vâng. Ngày xưa những hôm nhỡ bữa ấy, Vâng. thì cũng ăn tạm như này. Hồi đấy có những ngày mưa kéo dài ấy. Vâng. Đường ngập hết. Vâng. Thế nhưng mà chỉ cần cả nhà quây quần bên nhau là bà cũng thấy ấm lòng rồi cháu ạ. Vâng, cháu tiếc là trước đây không dành nhiều thời gian ở bên bà hơn. Từ giờ cháu sẽ cố gắng chăm sóc bà thật tốt để bà không phải lo lắng gì nữa. Cháu đừng lo cho bà quá. Bà ăn uống đơn giản cũng được mà. Không được đâu bà ơi, bà đang dưỡng bệnh, bà phải ăn uống đầy đủ thì mới mau khỏe lại được chứ. Nhưng bà nhìn cháu vất vả bà thương lắm. Cháu không thấy khổ đâu bà ạ. Ngày xưa bà nuôi cháu lớn khôn rồi khổ cực hơn thế này nhiều. Bây giờ cháu chỉ muốn dành những điều tốt đẹp nhất cho bà thôi. Bà ăn đi. Cháu của bà trưởng thành rồi. Cháu của bà trưởng thành rồi. Cháu chỉ mong bà khỏe mạnh để hai bà cháu mình còn làm nhiều việc nữa. Thế thì hai bà cháu mình cùng cố gắng nhá. Vâng ạ. Bà ơi, hay là trời ngớt mưa rồi cháu tranh thủ làm bếp luôn nhỉ? Thế thì cháu tranh thủ làm nốt được. Vâng, đến tối nay cháu còn có bếp nấu cho bà ăn nhé. Bà đỡ cháu tí. Cứ đi vào nghỉ đi. Thôi để bà hộ cháu tí.
Đây chỗ xây thì chỗ này này, chỗ này để chỗ đi. Vâng ạ, từ đây vào à bà? Ừ. Đây là phải mất 2-3 buổi xong. Vâng. Chắc là trong buổi chiều nay xong bà. Để tối nay có bếp nấu cơm cho bà ăn chứ. Bây giờ mình đã xây xong phần khung. Mình sẽ đi chuẩn bị vật liệu để làm mặt bếp. Như nào xong cháu sẽ nấu cho bà những món ăn ngon. Thế cháu định nấu những món gì? Bà thích ăn món gì? Món gì cháu nấu ngon. Bây giờ cháu sẽ đi lấy bữa để đổ mặt bàn nhá. Bà cứ đi nghỉ đi. Đi bà đi vào nhà đi.
Sắp xong chưa cháu? Sắp xong rồi bà ạ. Cháu đã bảo bây giờ cháu đi lấy đất đổ vào đây để hoàn thiện nốt cái bếp là xong. Bà ngồi đây đợi cháu nhá. Ừ. Bà thấy bếp như này được chưa? Được rồi đấy. Được rồi đấy bà nhỉ? Cái này là được rồi. Vâng. Mình cho củi vào đây luôn. Vâng rồi, cho củi vào đây luôn, mình nấu cơm nấu thức ăn thế này. Bà ơi, làm xong bếp rồi bây giờ cháu đi lấy củi nhá. Lấy củi về để mai bếp khô cháu đun nấu cơm cho bà ăn. Bây giờ bà đi vào nhà nằm nghỉ đi, cháu đi lấy củi nhá. Cháu đưa bà vào.
bà ơi. Ngồi đây nghỉ đi cháu. Vâng. Hôm nay cháu làm cả ngày có mệt không? Cũng mệt một chút bà ạ. Nhưng mà nhìn căn bếp mới sạch đẹp như này cháu lại vui hơn là mệt. Đây mưa cả ngày, bà thấy lo quá. Cháu cũng lo bà ạ. Mưa làm ướt hết củi với bếp, làm bà cháu mình lại phải ăn bánh tạm. Bà ơi, cũng chính vì cơn mưa ngày hôm nay mà cháu mới có quyết tâm xây cái bếp nhỏ này cho hai bà cháu mình. Cháu còn trẻ mà phải gánh vác nhiều việc quá, bà thấy thương lắm. Bà ơi, bây giờ nhà mình có cửa, có bếp rồi, thì cháu đang bảo sẽ trồng thêm một vài luống rau để bà cháu mình hàng ngày có rau sạch ăn ấy. Nghe cháu nói mà bà thấy vui quá. Căn nhà này dần dần là có sức sống rồi. Còn nhiều việc phải làm lắm bà ạ. Hai bà cháu mình cùng cố gắng nhé. Chỉ cần hai bà cháu được ở bên nhau thì mọi việc sẽ tốt dần lên. Hai bà cháu mình cùng cố gắng. Vâng ạ.